Chào mừng các bạn đã quay lại với kênh Đức Nguyễn DIY. Hôm nay mình sẽ tự làm đèn ngủ ở nhà. Hôm nay là ngày 10 tháng 5, ngày Chủ nhật thứ hai đầu tiên của tháng 5, là ngày Mother's Day. Vì thế cho nên là mình sẽ làm cái đèn ngủ này và gắn trong phòng ngủ của mẹ mình nha. Rồi, đầu tiên thì mình sẽ tiến hành là mình đo đạc kích thước cụ thể cho cái đèn ngủ này. Thì kích thước thì có thể là tùy thuộc vào các loại bóng đèn và cũng như là cái chui đèn mà các bạn định sử dụng. Cho nên là ở đây mình sẽ không có một cái kích thước cụ thể nào cho các bạn. Cái đó tùy thuộc vào cái bóng đèn và chui đèn mà các bạn sử dụng nha. Ở đây mình sử dụng gỗ MDF, nhưng mà mình khuyên là các bạn nên sử dụng gỗ thịt, tại vì MDF nó bụi lắm, nó không tốt cho sức khỏe tí nào. Đầu tiên thì mình sẽ cắt những cái thanh này theo kích thước mà mình đã đề ra. Thì cái miếng gỗ này sẽ là miếng gỗ hai bên của cái đèn. Đối với cái đèn ngủ này của mình thì nó sẽ có một cái miếng mica đục tảng sáng ở đằng trước, và cái miếng mica đó sẽ có thể trượt ra trượt vào được để mình tiện sau này mình làm vệ sinh hoặc là mình thay bóng đèn. Để có thể tạo được cái rãnh như vậy, mình sẽ sử dụng cưa đĩa. Mình không cắt hết cái miếng gỗ mà mình sẽ chỉ chỉnh cái độ sâu cắt một nửa thôi. Do là cái lưỡi cưa của mình là 1.8 cho nên nó không thể vừa ngay với một cái tấm mica 2 ly được, cho nên là mình phải cắt 2 lần. Mỗi lần mình cách nhau một tí thôi là nó đã có thể vừa rồi. Tiếp theo mình sẽ cắt cho nó đều lại, tại hồi lúc nãy thì nó không được vuông cho lắm. Tiện thể mình lại cắt thêm một cái miếng gỗ nó mỏng và nhỏ nữa. Thì lát nữa các bạn sẽ hiểu lý do tại sao mình lại cắt một cái miếng như thế này. Bây giờ mình sẽ cắt những cái miếng gỗ theo cái chiều rộng mà mình đã định sẵn ha. Mình dùng cái miếng mà mình đã cắt ra và mình đánh dấu cho cái miếng tiếp theo để đảm bảo là hai miếng rộng bằng nhau. Thì lý do mình tạo rãnh trước là như vậy á, nó tiện hơn. Mình tạo thành một cái miếng dài, xong rồi mình cắt đôi ra thì cả hai miếng đều có rãnh hết và bằng nhau. Rồi, đây lý do tại sao mà mình lại sử dụng cái miếng gỗ nhỏ lúc nãy. Mình sử dụng cái miếng này để mình tạo một cái gờ, để khi mà mình trượt cái miếng mica vào nó sẽ không bị rớt xuống dưới. Những cái miếng gỗ nhỏ này thì nó cũng rất là mềm, cho nên mình chỉ cần mình bẻ nó ra và mình sử dụng giấy nhám để mình tạo hình cho nó, để khi mình nhét vào cái khe đó thì nó sẽ vừa. Mình sử dụng keo sữa để mình dán nó vào cái khe này ha. Thì bây giờ dán vào nó sẽ hơi dư, nhưng mà lát nữa khi nào keo khô á thì mình dùng một cái cưa để mình cưa bớt nó đi, hoặc là các bạn có thể bẻ nó ra luôn, tại vì nó mềm mà. Và mình sẽ sử dụng giấy nhám để mình chà nhám cái chỗ đó cho nó phẳng lại là được, không cần phải xử lý gì nhiều ở đây cả. Sau khi mình dán xong thì mình sẽ dùng cạo, mình cạo nhẹ nó lại, mình tạo một cái sức ép vừa phải lên nó để nó có thể dính chặt vào. Để khoảng tầm 15-20 phút thôi là keo cũng bắt đầu khô rồi, cho nên là các bạn chỉ cần cạo nó trong vòng 15-20 phút. Tiếp tục thì mình cắt tiếp những cái thanh ngang. Ở đây sẽ có 3 thanh, 2 thanh đằng sau và 1 thanh chính giữa để giữ đuôi đèn. Sau khi cắt bằng cưa máy xong, do ồn và bụi quá cho nên là mình chuyển sang sử dụng cưa tay luôn. Lâu lâu thì mình cũng thích sử dụng cưa tay tại vì nó vui, nó đỡ ồn
và nó đỡ nguy hiểm. Nhưng mà đương nhiên thì mình cần phải tập luyện cưa tay nhiều. Có vẻ không bằng lắm, nhưng mà cũng đơn giản thôi. Mình sẽ sử dụng giấy nhám mình chà bớt đi cái phần gỗ dư ha. Bây giờ mình sẽ định tâm cho cái miếng gỗ mà sẽ giữ cái chuôi đàn. Thì chỉ cần kẻ 2 đường chéo từ góc này đến góc kia là mình có thể biết được cái tâm của nó ở đâu. Và mình sẽ sử dụng mũi khoan khoét lỗ 35 ly. Vì cái chuôi đàn của mình đường kính của nó là 35 ly. Chính xác luôn. Mình sẽ khoan 2 mặt. Mình khoan trước một mặt và mình lật lại, mình khoan mặt còn lại, thì để đảm bảo là cái miếng gỗ nó không có bị tét ra. Gỗ MDF nó bụi ghê luôn các bạn ơi, khoan có một chút thôi mà bay bụi quá trời bụi. Lúc nãy thì điện thoại của mình thì nó hết pin mà mình không để ý, cho nên là mình không có quay được cái khúc mà mình dán keo và mình cạo lại. Lúc mà mình phát hiện ra thì mình đã làm xong hết rồi, cho nên là đây mình nói cho các bạn một chút. Thì cái công đoạn dán keo nó cũng đơn giản thôi. Các bạn dùng keo sữa, các bạn dán những cái mối nối lại, và các bạn dùng cạo, các bạn cạo cố định nó lại trong vòng từ 15 đến 20 phút. Mình ở đây mình để 30 phút luôn cho nó chắc. Rồi các bạn có thể tháo cạo ra. Thì do là đây là một cái món mà nó không quá nặng, cho nên là chỉ cần sử dụng keo thôi, các bạn không cần sử dụng ốc vít gì ở đây cả. Keo là đủ chặt rồi. Keo này cũng khá là tốt, nó có thể chịu được độ ẩm. Đó, cái mép nó dán vô như thế này. Và cái chuôi đàn thì mình cũng chỉ sử dụng thêm keo epoxy để mình dán cho nó chắc nữa. Mica thì mình sẽ chỉ cần sử dụng dao rọc giấy, mình kẻ cho nó một vài đường, xong rồi cuối cùng thì mình chỉ cần là mình để nó mặt bàn, mình bẻ nó ra thôi. Đó, vừa y. Mình dùng giấy nhám mình đánh bớt cái cạnh sắc của nó ha. Rồi cuối cùng thì mình xả nhám cái miếng gỗ của mình. Thì mình dùng nhám 320, mình xả nhám những cái mép của miếng MDF. Ở đây thì các bạn thấy là mình dùng keo sữa mình chét lên các cạnh. Bởi vì đối với các cạnh của MDF thì nó rất là hút nước, hút sơn, cho nên là khi mình sơn lên mà mình không xử lý cạnh thì nó sẽ rất là lởm chởm, nó sẽ rất là xấu. Sơn nó không đều. Bình thường thì người ta sử dụng sơn lót, nhưng mà ở đây thì mình tiện thì mình dùng luôn keo cho nó nhanh. Nhưng mà nếu như các bạn làm một cái dự án nào lớn thì các bạn nên dùng sơn lót, nó sẽ tiết kiệm hơn và nhanh hơn. Keo khô khoảng tầm 15-20 phút thì mình xả nhám lại với nhám 400 ha. Các bạn sơn thành 2 lớp, mỗi lớp cách nhau khoảng tầm 15-20 phút cho sơn nó khô. Sau khi sơn khô thì mình xả nhám 400 tiếp để đảm bảo là cái mặt sơn nó đồng đều. Xả càng kỹ thì càng đẹp. Rồi mình dùng khăn mình lau bớt cái bụi sơn đi để chuẩn bị cho giai đoạn phủ bóng. Đây mình phun sơn bóng, thì sơn bóng này thì mình dùng phun sơn bóng mờ. Nó sẽ không quá bóng, nhưng mà nó sẽ tạo cho một lớp bảo vệ sơn. Các bạn cũng sơn thành 2 lớp và để cách mỗi lớp khoảng tầm 15-20 phút và để chờ khô khoảng tầm 1 tiếng đến 2 tiếng. Bây giờ thì mình sẽ tiến hành khoan một cái lỗ để mình có thể bắt nó lên tường. Thì các bạn chỉ cần khoan một lỗ thôi, cũng không cần 2 lỗ đâu. Một lỗ cho mình dễ chỉnh đèn cho nó thăng bằng. Khoan 2 lỗ thì khi mà khoan lên tường thì nó sẽ hơi cực một chút. Rồi cuối cùng thì nối cho nó một cái dây điện. Thì mình sử dụng một cái cúc nối nhanh cho nó tiện. Tại vì khi mà mình nối như vậy thì mình có thể là sau này mỗi lần mình có thể mình tháo nó ra rất là nhanh, không cần phải có thước nối vít để mở những cái mối nối như thế này. Thì mình chỉ cần mình bấm vào cái mối nối nhanh là mình có thể mình tháo cái đèn này ra luôn. Đó, thì nó sẽ tiện hơn rất là nhiều và nó đảm bảo an toàn, nó không có phải sử dụng
keo cắt điện như là những chỗ khác. Rồi, đây là sản phẩm hoàn thiện. Các bạn thấy sao? Dễ mà đúng không? Các bạn thấy lung linh ảo diệu chưa? Mình khá là hài lòng với cái kết quả này. Hy vọng các bạn cũng sẽ làm được cho mình một cái ở nhà, hoặc là còn có thể đẹp hơn nữa. Hãy chia sẻ với mình nhé. Rồi, xin cảm ơn các bạn đã theo dõi video clip này. Cũng mong là các bạn sẽ thấy nó bổ ích. Like và share video clip, cũng như đừng quên subscribe kênh của mình để có thể là được thông báo những video clip mới nhất của mình. Bây giờ thì xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong những video clip tiếp theo. Bye bye.